Bó hoa sao để tặng người yêu, bạn trai hay bạn gái đều đẹp, đều hợp cơ. Cùng chuẩn bị nguyên liệu và làm với mình thôi nào. Màu xanh đảm bảo siêu xinh luôn. Bạn có thể tự tay gấp sao, hoặc là nhờ bạn bè gấp cùng, hoặc là mọi người có thể lấy sao gấp sẵn về. Tức là mình có thể tự tay làm toàn bộ tất cả quá trình làm hoa, hoặc là mình làm 3/4 các bước cũng ok mà nhỉ. Vậy thì còn chần chờ gì mà chưa chọn màu rồi làm hoa nè. Hiện tại thì mình đang làm xanh dương. Cái màu này gọi là màu quốc dân luôn đấy mọi người. Tại vì là mình tặng nam giới hoặc nữ giới đều được. Tức là nói nam giới và nữ giới nhá, thì mọi người sẽ hiểu là người nhiều tuổi cũng được, người ít tuổi cũng được. Mình chỉ cần chọn cái kiểu bó hoa cho phù hợp thôi nha. Gấp sao thì dễ rồi đúng không? Chỉ là cần nhiều thời gian một chút thôi. Thì mọi người có thể là mình tranh thủ mỗi hôm mình làm một chút, có thể là 30 phút, 1 tiếng hoặc 2 tiếng. Nếu như một ngày mình có nhiều thời gian thì mình sẽ làm được nhiều hơn. Còn một ngày mình chỉ có ít thời gian thôi thì có thể là mình làm được ít một chút. Nhưng mà không sao cả. Tại vì cái sao này sau khi mà mình gấp xong ấy, bây giờ mình gấp xong mình gắn cành luôn cũng được. Mà mình gấp xong là vài hôm nữa, hoặc là 1 tuần nữa, 2 tuần nữa rồi mình mới gắn cành cũng được. Và sau khi mà bó lại thành bó hoa ấy, thì mình bó xong mình có thể mang đi tặng luôn. Hoặc là 1-2 tuần nữa mình tặng, thậm chí là vài tháng nữa rồi mình mới tặng. Cái hoa nó vẫn sẽ xinh như thế, nó không bị héo, nó không bị hết hạn, không sao cả. Nó vẫn sẽ đẹp nguyên như lúc đầu mọi người mới làm thôi ấy. Thế nên là mọi người cứ mạnh dạn làm đi nha. Ở đây thì mình sẽ xếp riêng từng màu. Tại vì là bó này mình sẽ ghép chữ và mình cần tách riêng từng màu ra. Thế nên khi gắn cành thì mình sẽ tách riêng từng màu. Mình có để lại một ít sao để gắn chữ. Thì cái số sao này mình không gắn cành, mình sẽ xếp chữ cái số sao đó. Còn lại thì những cái sao khác là gắn cành hết. Bây giờ là sẽ xếp một cái chữ để ở đây, để một lát nữa là mình sẽ gắn vào phần giữa nha. Cái bó này thì mình sẽ dùng màu nhạt nhất để làm nền và cái màu đậm nhất để làm chữ. Như vậy thì nó mới nổi được. Mọi người có thể là đảo ngược lại, tức là màu đậm để làm nền cũng được. Mình cứ để cho cái màu đậm nhất với màu nhạt nhất để cái bó hoa của mình nhìn nó thật là nổi bật nha. Mình sẽ xếp từng cành hoa sao một. Không có cách nào khác. Nếu như muốn hoa đẹp thì mình cần phải xếp từng cành một. Nếu mà mình cứ vơ nhiều mình xếp ấy, thì các ngôi sao sẽ không đều nhau được. Như thế thì mọi người chỉ có thể bó lẫn màu thôi. Còn ở đây là mình đang ghép chữ thì mình sẽ cần phải một cái nền nó phẳng thì mình mới gắn chữ lên được. Còn nếu như mà cái phần nền màu trắng này mọi người không làm phẳng mà mình cứ để các ngôi sao kiểu cái cao cái thấp nó không đều ấy, thì khi mà mình gắn chữ lên sẽ rất là khó gắn, và gắn nó sẽ cũng không được chắc nữa. Một bó hoa 520 sao thì mọi người nên gắn tầm 3 đến 4 chữ cái. Đừng quá nhiều nha. Tại vì là cái bó hoa này diện tích nó không phải là quá lớn. Nếu như mình muốn gắn nhiều chữ quá thì mình sẽ không còn phần viền nhiều, thì cái bó hoa của mình nó sẽ không được xinh. Ở đây thì mình sẽ bó cái nền trắng thành hình bầu dục nha. Mọi người lựa xem là cái chữ của mình nó dài bao nhiêu. Đây chính là lý do mà mình xếp cái phần chữ ra trước, để mình sẽ ướm thử xem là cái phần hình bầu dục, cái phần màu trắng này nó đã vừa với cái phần chữ của mình chưa. Đó, thì mình sẽ vẫn để cái phần màu trắng dài, còn lại là phía trên và phía dưới mình sẽ bắt đầu xen kẽ cái màu xanh nhạt nhất vào đây. Sau khi mà hết cái phần màu trắng thì mình sẽ tiếp đến là màu xanh, nhưng bây giờ mình sẽ bắt đầu xen kẽ vào luôn. Ở đây thì mọi người có thể thấy là mình quấn thêm giấy vào. Tại vì là cái phần cành kẽ nó sẽ hơi nhỏ một chút, thì mình quấn thêm giấy vào để cái phần tay cầm ấy, cái phần mà mình đang bó chỗ tay cầm của mình ấy, nó to lên. Thì mình cầm cũng sẽ dễ hơn, mình bó vào bó hoa cũng sẽ cảm thấy dễ hơn. Mọi người nếu như thấy nhỏ thì mình có thể quấn thêm, quấn giấy ăn cũng được, giấy cuộn cũng được, hoặc là mình dùng luôn cái giấy để gói hoa hoặc giấy ni lông đều được hết. Xong rồi là mình cứ thêm sao vào tiếp thôi. Sau khi mà đã chừa ra được cái phần mà gắn chữ ấy, cái phần gắn chữ thì bắt buộc là mình phải để phẳng nha. Còn lại những cái phần xung quanh thì mình sẽ bắt đầu xếp cao thấp xen kẽ một chút. Tức là cái phần ngôi sao ấy, sẽ có ngôi sao thì cao lên một chút, có ngôi sao thì thấp xuống một chút. Thì sau khi mà làm cũng khá nhiều bó hoa rồi thì mình thấy là xếp sao kiểu này nhìn nó cũng sẽ khá là xinh. Còn nếu mà nó cứ kiểu đều bằng nhau hết ấy, thì mình thấy là không xinh bằng. Còn thực ra thì mọi người cứ tham khảo những bó hoa mà mình làm nhé. Nếu như mọi người thấy bó giống như mình mà thấy chưa xinh thì mọi người điều chỉnh, mọi người xem là mình làm kiểu nào để phù hợp. Tức là mọi người cứ tham khảo các cái kiểu mình làm. Nếu như mọi người thấy ưng
thì mình làm giống như thế. Còn nếu như mọi người thấy chưa ưng, cần điều chỉnh chỗ nào thì mọi người cứ điều chỉnh để cho phù hợp với cái thẩm mỹ của mọi người nha. Hy vọng là mọi người sẽ chọn được cái kiểu bó hoa thật là xinh và có những bó hoa thật là ưng ý nha. Sau khi mà bó khá cái màu xanh nhạt vào rồi thì mình sẽ bắt đầu thêm màu xanh đậm vào. Tức là hai cái màu xanh này nó vẫn hơi xen kẽ nhau một chút nha. Còn cái màu xanh đậm này thì mình sẽ thêm vào cho đến hết cái màu này. Thì cuối cùng sẽ là cái màu đậm nhất, cái màu mà mình làm chữ ấy. Thì cái viền ngoài cùng là mình thêm hết cái số sao màu xanh đậm còn lại, là mình thêm hết vào thì nó sẽ được khoảng tầm chỗ thì là 1,5 vòng, chỗ thì là khoảng tầm 2 vòng nha. Khoảng tầm đấy thì mình thấy cái viền bên ngoài màu đậm nhất nó cũng sẽ khá là xinh. Tại vì lát nữa khi mà gói giấy ấy thì cái phần mà giấy gói sát vào phần sao màu đậm mình sẽ sử dụng giấy mếch trắng, thế nên nó rất là nổi bật, rất là xinh luôn ý. Bó hết số sao vào rồi, tiếp theo là gắn chữ. Mình vẫn sẽ sử dụng keo sữa, chính là cái keo mà vừa rồi dùng để gắn cành ấy. Thêm cái keo này vào rồi mình gắn chữ. Mọi người thêm keo đậm một chút nha, nhiều một chút để keo gắn thật là chắc. Ở lúc mà mình mới gắn ấy thì là cái keo nó chưa khô ngay, thì mọi người cứ gắn đi. Ví dụ như là mình gắn hình trái tim này, gắn xong mà mọi người cảm thấy nó chưa cân thì cái keo nó chưa khô là mình có thể điều chỉnh lại để cho cái hình nó thật là cân, thật là xinh. Xong rồi là một lúc là keo khô rồi nó sẽ gắn rất là chắc, mọi người cứ yên tâm nha. Mình dùng giấy bóng kính để bọc cái phần cành ở phía dưới lại. Như thế này thì vừa làm cho cái phần dưới nó sẽ to hơn một chút, nó cân đối với cái phần tay cầm của mình. Và cũng để tránh cái trường hợp khi mà cầm vào bó hoa ấy, chẳng may mà cái phần đầu cành kẽm nó cọ vào tay làm tay mình bị xước, thì bọc lại như thế cũng khá là hợp lý nha. Tiếp theo là đến giấy gói. Giấy gói mình đang dùng hiện tại là khổ giấy vuông, khổ 58 x 58. Thực ra thì giấy gói nào nó cũng sẽ là khổ tầm này nha mọi người. Mình sẽ cắt đôi cái khổ giấy này ra thì nó sẽ còn là hình chữ nhật nha. Ở đây là mình đang dùng 5 cái tờ giấy gói màu và 2 tờ giấy mếch trắng. Thường thì khi làm hoa sao này, mình thấy là cái màu của giấy gói hoa nó đi cùng với cái màu của giấy gấp sao. Như thế cảm giác là nó cùng tông màu ấy, nhìn trong cái hoa của mình nó sang xịn hơn rất là nhiều. Giấy mếch thì mình có 2 tờ và mình sẽ cắt ra làm 4 phần, tức là mỗi tờ cắt ra làm 4 phần. 2 tờ thì mình sẽ được 8 phần bằng nhau nha. Cái phần giấy mếch này thì mình cũng không cần nó quá dài, thế nên là cắt ra như thế này thì mình vẫn cảm thấy là bó hoa vẫn rất là hợp lý. Cắt hết giấy ra rồi, bây giờ là mình chỉ việc gói lại thôi. Gấp lần lượt từng tờ một, gấp đến đâu là mình sẽ cố định vào bó hoa đến đấy luôn. Mình gấp giấy, sau đó thì sẽ đặt bó hoa lên. Mình căn chỉnh cho chiều cao của giấy và chiều cao của bó hoa cho phù hợp. Như cái phần giấy mếch này thì mình sẽ để cao hơn phần bó hoa một chút. Mọi người cứ lựa nhá. Mọi người cảm thấy là cái phần giấy gói ấy, mình thấy cao nhiều so với hoa hay là cao ít so với hoa, mọi người thấy đẹp hơn thì mình sẽ để ở vị trí đó nhá. Sau khi mà để được vị trí ưng ý rồi thì mình sẽ quấn 1 đến 2 vòng băng dính để cố định lại. Ở đây hiện tại mình đang dùng 8 tờ giấy mếch, tức là 8 cái phần giấy nhỏ đã cắt ra này. Thì cả 8 phần giấy mếch này mình đều gấp theo đúng một kiểu giống nhau thế này thôi. Gấp cái kiểu như này thì sẽ làm cho cái phần giấy gói của mình nó phồng hơn, nó bồng bềnh hơn. Thì mọi người cứ xem là mọi người có muốn gói theo giống cái kiểu của mình đang gói không. Nếu như cần tham khảo thêm kiểu khác thì mình cũng còn rất là nhiều video gói hoa khác. Còn nếu như mà muốn gấp theo kiểu như này thì mọi người cứ yên tâm là mọi người đang cầm giấy trong tay, mọi người làm cùng với mình thì mọi người sẽ làm được. Gấp giấy không hề khó một chút nào. Ở đây là mình đang để rất là chi tiết luôn. Mọi người có thể thấy là cái tốc độ ngang với tốc độ mọi người đang làm, và mình không cắt bỏ một chút nào cái phần gói hoa cả. Thì mọi người cứ yên tâm là mọi người sẽ làm được. Cứ mạnh dạn để làm đi, biết đâu bất ngờ hoa của mọi người lại xinh xuất sắc luôn ấy. Cái phần giấy mếch này là cái phần mà mình sẽ bó ở phía bên trong, thế nên là cũng không cần phải là quá là đẹp hay là quá là đều nhau hay gì đâu. Mọi người cứ gấp giấy theo cái kiểu giống như dấu ngã như này. Các phần giấy nó không đều nhau cũng không sao cả, miễn là nó có cái phần gấp phồng như này thì là cái bó hoa của mình nó sẽ bồng bềnh nha. Cái lớp giấy phía trong này nó sẽ bồng bềnh, và để nó làm nổi bật cái phần sao màu xanh đậm nha. Tại vì là tiếp theo sẽ là giấy gói màu, mà giấy gói cũng là màu xanh, thì mình có một cái phần giấy mếch màu trắng như này sẽ làm cho cái phần ngôi sao của mình nó tách biệt với cái phần giấy gói màu ra, và nó cũng sẽ làm nổi bật cái ngôi sao của mình hơn. Thế nên là gói xong cái phần giấy mếch này tự nhiên mình cảm thấy bó hoa xinh thêm mấy phần luôn rồi ý. Đây chính là lý do vì sao mà mình hay sử dụng giấy mếch để bó hoa.
Có thể là không dùng cũng vẫn xinh, nhưng mà mình thấy có thêm giấy mách vào ấy, tự nhiên làm cho cây bó hoa nó trở nên đáng yêu hơn ấy, nhìn nó bồng bềnh xong rồi trông cứ bị yêu yêu ấy. Thế nên là mình hay bó cái phần giấy mách sát vào phần hoa, tức là hay dùng giấy mách để bó vào phía bên trong của bó hoa. Tiếp theo đấy thì dùng giấy màu hay giấy họa tiết hay là giấy gì rồi mình mới dùng sau. Đây là tờ giấy mách thứ 7 rồi này, còn một tờ nữa thôi là sẽ xong. Thế mọi người cứ cắt nhỏ cái phần tờ giấy mách to kia ra, mình vẫn sẽ đủ giấy để gói. Vì là cái phần bên dưới mình cũng đã bọc giấy bóng kính rồi, nên cái phần giấy này cũng không cần quá là dài. Hơn nữa là bên dưới mình bọc rồi thì cái phần giấy này nó mà dài quá xuống dưới nó cũng cảm giác hay bị vướng nữa. Thì như thế này là ok nhá, mình cảm thấy rất là hợp lý, mà mình cũng không bị tốn quá là nhiều giấy. Xong cái phần giấy mách nhìn đã thấy ưng lắm luôn rồi ý. Nhìn cái phần giấy nó xòe xòe ra trông khá là yêu. Nhưng mà vẫn thêm giấy màu nữa để xinh hơn nha. Giấy màu thì mình gấp chéo, gấp nhẹ nhẹ như này thôi, không bị chéo nhiều nha, mình gấp chéo vừa phải. Và cái bó này là mình sẽ bó một mặt, thế nên là cái tờ giấy đầu tiên là cái tờ giấy ở phía sau ấy, mình sẽ để cho nó cao hơn cái phần hoa nhiều một chút. Cái tờ này là sẽ cao nhiều nhất, còn những tờ về sau là cứ thấp dần xuống. Thì mọi người điều chỉnh để xem là cái chiều cao nó cao hơn hoa tầm bao nhiêu mọi người cảm thấy phù hợp. Sau đó thì mình nắn giấy, mình căn chỉnh để cho cái phần giấy nó thật là ưng ý, chính ở giữa, rồi là mình quấn băng dính để cố định. Tiếp theo thì vẫn gấp như thế thôi, hai tờ ở hai bên sẽ thấp hơn cái tờ ở giữa một chút. Đó, mình để vị trí ưng ý, rồi là mình sẽ dồn cái phần giấy ở phần tay cầm lại, mình nắm thật chắc này, xong rồi điều chỉnh để cho cái phần lớp giấy ngay chỗ tay cầm nó phồng lên một chút. Phồng ở phía bên trên thôi nha, bên dưới thì không cần phồng nhiều, mình cứ cầm như này là tự nhiên nó cũng sẽ phồng một ít rồi. Còn cái phần giấy ở phía tay cầm lên bên trên ấy thì mình cứ lựa tay vào bên trong giấy, mình đẩy cho nó phồng lên một chút. Như thế thì bó hoa của mình nó sẽ xinh hơn. Phía bên này thì mình vẫn gấp như thế, nhưng mà gấp ở bên ngược lại nhá, gấp ở bên ngược lại để hai bên nó cân đối cho nhau. Vẫn là gấp chéo kiểu như thế thôi, khá là đơn giản. Cái bó này thì cái phần giấy gói màu ấy là mình cũng chỉ gấp một kiểu này, với thêm một kiểu nữa là gấp cái phần dấu ngã giống như cái phần giấy mách trắng thôi. Tức là nó vẫn rất là đơn giản nhá, vẫn là cái kiểu mà gấp giấy cơ bản thôi. Thì mọi người cứ yên tâm là đây là cái kiểu gói hoa cực kỳ dễ mà cực kỳ xinh. Khi mà gấp giấy như này tự nhiên cái phần giấy của mình ấy nó ít thôi, nhưng mà nó sẽ rất là bồng bềnh, tự nhiên làm cho bó hoa của mình nhìn nó cũng kiểu nhìn nó yêu yêu hơn. Thì mọi người có thể là gói hoa để cho cái lớp giấy nó phồng lên nhiều như thế này, hoặc là mình cũng vẫn là gấp giấy, vẫn là số lượng giấy như này, nhưng nếu như mình không thích nó phồng nhiều thì mình có thể gấp theo kiểu khác để nó không bị phồng nhiều lên. Mọi người cũng có thể là làm nhiều lớp giấy hoặc ít lớp giấy, cái đấy là tùy nha. Còn như mình thì mình cứ thấy những bó mà tầm 520 sao như này, mình cứ dùng 5 tờ giấy màu là rất là thoải mái luôn. Và bó này là mình cũng dùng hết 2 tờ mách và 5 tờ màu luôn, không thừa mà cũng không thiếu. Có thừa một ít là cái phần giấy hơi dài thì mình sẽ cắt bớt đi ở bên dưới. Nhưng mà hôm nay bó xong rồi mới cắt nha. Mình sẽ bó xong hết tất cả, xong rồi mình sẽ cắt cái phần giấy thừa ở bên dưới đi. Tức là từ cái phần tay cầm xuống dưới, mọi người để dài khoảng tầm bao nhiêu, cái đấy thì mình sau khi bó xong thì mình sẽ lựa nha. Tầm nào vừa thì mình sẽ cắt bớt cái phần giấy thừa đi để cái bó hoa của mình nó được ưng ý. Cứ thêm mỗi một tờ giấy vào là mình nắn chỉnh cái tờ giấy đấy cho nó được đẹp. Sau đó thì mình sẽ quấn băng dính để cố định. Mọi người để ý là mình quấn băng dính chặt tay một chút nha, quấn chắc vào để cố định cái phần giấy này nó thật là chắc. Và quấn làm sao để cho cái phần băng dính ấy nó đừng thấp dần xuống dưới, nó vẫn ở một cái vị trí lúc đầu thôi. Chẳng may mà có bị thấp thì cũng thấp ít thôi, chứ cứ mỗi lần quấn xong băng dính lại bị thấp dần xuống dưới thì tự nhiên cái phần giấy gói của mình khi mình bó xong ấy nó sẽ không đẹp đâu. Nhất là nhìn cái phần đằng sau ấy, nó sẽ kiểu như là bị lộ cái phần băng dính ra, xong rồi nhìn nó cứ kiểu nó hơi đại khái là nó sẽ không được xinh lắm, nó hơi xấu một xíu ấy. Thì là mình chỉ cần lựa cái phần đấy nhá, mình quấn băng dính chặt tay vào và cố gắng lựa làm sao để cho cái phần vị trí mà quấn băng dính ấy nó cứ không bị thấp xuống, nó ở nguyên một cái vị trí lúc ban đầu mà mình gói thôi là được nha. Mình cũng từng thử làm cái hoa sao này là giấy gói khác màu đi. Thực ra nó vẫn xinh, nhưng mà so với việc là giấy gói cùng màu với màu hoa sao thì cái giấy gói mà khác màu ấy nó sẽ không xinh bằng. Cùng màu như này cảm giác nhìn cái bó hoa trông nó sang hơn khá là nhiều. Thì nếu như mà mọi người vẫn còn lăn tăn thì mọi người cứ yên tâm là cái giấy gói cùng màu ấy, nhìn bó hoa của mình nó sẽ đẹp hơn rất là nhiều. Còn nếu như trong trường hợp mọi người vẫn thích là cái giấy gói khác màu ấy
thì mọi người cũng có thể dùng thử nhá. Biết đâu là nó lại hợp với cái thẩm mỹ của mọi người thì mọi người sẽ thấy nó đẹp hơn. Còn đây là mình cứ lên cái cùng màu như này để mọi người thấy là nó đi cùng tông màu với nhau, nó tông xuyên tông ấy. Nhìn cái bó hoa nó khá là sang, nhìn khá là hợp lý nha. Đến đây là dùng hết 4 tờ giấy gói, 4 tờ mà cắt đôi ra thành 8 tờ nhá. Thì mọi người sẽ được một vòng giấy gói sẽ xếp hết một vòng. Nhìn nó cũng khá là xinh rồi. Nhưng mà còn một tờ nữa thì mình sẽ bó thêm 2 tờ nữa, tức là một tờ cắt đôi ra thành 2 tờ nhỏ nha. Mình sẽ thêm 2 tờ nữa ở phía đằng trước để cái lớp dây gói nó dày thêm một chút nữa, nó xinh hơn. Thì chỗ này chính là gấp cái dấu ngã, giống như là ở cái phần giấy mách nha. Mình thêm ở phía đằng trước thôi. Nó cũng sẽ giúp cho những cái phần giấy gói ở phía trước ấy, nó không bị cái thì xòe ra nhiều, cái thì xòe ra ít. Cái này nó sẽ làm cho cái phần giấy của mình nó sẽ cân đối, nó sẽ đẹp hơn. Và mọi người cứ đặt tờ giấy vào, xong rồi mình căn chỉnh vị trí, rồi căn chỉnh cái giấy cho nó phẳng, nó ưng ý, xong rồi mình hãng cố định. Nếu mà chưa làm bao giờ thì nhiều khi mọi người sẽ cảm thấy nó hơi khó. Nhưng mà mọi người cứ thử làm đi. Làm xong rồi, làm được một lần rồi thì mọi người sẽ thấy là nó khá là dễ. Nó không bị quá khó như lúc đầu mình nghĩ đâu. Nó khá là dễ thôi. Và có nguyên liệu trong tay nhé, là kiểu gì mọi người cũng sẽ làm được. Cứ có sao là mọi người sẽ có hoa xinh. Thế nên là mạnh dạn làm đi nha. Làm xong thì cũng không thiếu gì những dịp mà mình có thể tặng hoa, không thiếu gì những người mình yêu mến mà mình muốn được tặng đâu. Hoa này thì mọi người có thể làm tặng bà, tặng mẹ, tặng thầy cô giáo, hay là tặng bạn bè, tặng người thân, đều hợp hết. Cái chính là mình lựa chọn cái màu và cái kiểu gói hoa phù hợp thôi. Định làm tặng ai thì mình chọn cái màu để hợp với người đấy, xong rồi là mình làm thôi. Nếu như mà tặng người yêu thì mình có thể ghép chữ như này, hoặc là làm tặng bạn bè hay là tặng vào dịp sinh nhật thì mình có thể là ghép cái số theo kiểu ngày sinh. Đó, mình cắt bớt cái phần giấy gói ở phía bên dưới đi. Cái phần giấy này nó khá là dày nhá. Cắt đi xong rồi nó cũng sẽ làm cho bó hoa đứng được nhá. Mình để vào thấy là bó hoa đứng được. Rồi xong rồi là bây giờ thắt nơ để thêm vào phần bó hoa để được bó hoa xinh hơn. Cái phần giấy gói bồng bềnh như thế này thì mình không thể để một cái nơ nhỏ tí xíu được, tự nhiên nó sẽ bị lệch nhau. Thế nên là mình sẽ thắt một chiếc nơ nó cũng hơi xòe ra một chút. Và cái màu thì nó vẫn sẽ rất là tôn nhau lên. Tức là cái màu trắng kem này nó phù hợp với tất cả các màu. Và hiện tại thì cái bó hoa sao này của mình là cũng toàn xanh với trắng thôi. Thế đây là giấy gói màu xanh rồi, thêm duy băng màu trắng vào, tự nhiên thì cũng vẫn rất là nổi bật, rất là đẹp luôn. Cách thắt nơ này thì không hề khó. Mọi người chỉ cần là giữ chặt cái phần ngón trỏ và ngón cái của bên tay trái ấy. Là khi mà mình quấn từng cánh nơ và khi mà mình buộc thắt lại như này, mình cứ giữ thật chắc để các cánh nơ nó không bị xòe, nó không bị lệch, thì là cánh nơ của mình cuối cùng nó sẽ xinh nha. Nó giữ thật chắc vào, xong rồi là mình buộc thắt lại, kéo chỉnh ra là mình sẽ có một chiếc nơ rất là xinh. Còn sau khi mà buộc vào bó hoa xong thì mọi người sẽ căn chỉnh cho cái phần dây dài ở bên dưới. Ở đây là mình có để tất cả là 4 cái dây dài ở phía dưới. Thì sau khi mà thắt vào bó hoa xong thì cái phần dây dài ở phía dưới là mình cứ để dài tầm bằng cái phần giấy gói ở bên dưới. Tức là từ phần tay cầm xuống dưới là cái phần dây này cũng sẽ dài bằng cái phần giấy gói. Như thế thì sẽ khá là hợp lý. Và mình cũng chỉ cần cắt chéo nhẹ một lần là được rồi. Nói chung là không hề khó. Cứ làm được gấp được sao là mọi người sẽ có hoa xinh. Còn lại những cái phần gói hoa với thắt nơ này đơn giản hơn cái công đoạn làm hoa sao rất là nhiều mọi người. Đơn giản hơn cái công đoạn mà gắn cành vào với cả bó thành bó hoa rất là nhiều. Thì mọi người cứ yên tâm để làm đi. Kiểu gì là mọi người cũng sẽ có thành phẩm xinh. Mình chỉ cần kiên trì một chút xíu thôi. Nếu như mọi người khéo tay thì chắc chắn là hoa sẽ xinh rồi. Còn không khéo tay thì cũng không sao cả. Mình cứ kiên trì là kiểu gì mình cũng sẽ có hoa xinh. Bó lẫn màu cũng được, mà mình ghép chữ như thế này cũng được. Mọi người cứ thử đi nha. Cắt phần dây thừa đi là đã có một bó hoa xinh rồi. Ở đây bó hoa này mọi người có thể trăng đèn lên giống mình, hoặc là không trăng đèn. Cái đấy là tùy sở thích của từng người nha. Mình sẽ sử dụng đèn màu vàng. Mình quấn vòng quanh bó hoa thôi. Tức là sẽ chỉ quấn đèn ở cái phần giữa lớp sao và lớp giấy mách. Cứ quấn vòng tròn như thế thôi cũng khá là xinh rồi. Còn nếu như mà mọi người thích cái phần đèn mà nó nổi ở bên trên bó hoa ấy, thì là mọi người có thể trăng chéo ở phía bên trên. Cứ là mình cứ trăng dây trăng đi trăng lại ở phía bên trên của cái phần sao. Còn các bó khác thì mình có thử kiểu đấy rồi. Sang bó này thì mình sẽ làm kiểu khác, là mình trăng ở xung quanh.
bật đèn lên thì sẽ rất là xinh, nhưng mà phải để đèn ở trong phòng tối tối một chút. Chứ còn bật đèn lên mà đèn trong phòng vẫn sáng quá thì mình nhìn cái đèn của bó hoa nó cũng sẽ không nổi bật lắm. Rồi bây giờ là chúc mọi người sẽ có những thành phẩm thật là xinh nha. Nhớ subscribe và bật thông báo để đón xem ngay khi có video mới nha. Cảm ơn mọi người.